Hello, xin chào các bạn, mời các bạn video của mình. Thì hôm nay mình sẽ chơi cái này. Chơi game này thì mình chơi lâu rồi nhưng mà chưa quay lần nào. Đây là cái lần đầu tiên mình quay. Thì nói chung là mong anh em thông cảm nhé, mình chơi hơi gà. Ơ, đây nè. What were they after? Hold on! Almost got him! Mình biết rồi. Mình biết Try to fall rồi. slower! The fuck? You okay? Hú hồn. Yeah. I think so. Good. Good. You know, as elevator shafts go, this is pretty nice. Đó rồi là Iron Spider-Man nha anh em. Bạn tôi ổn định anh em à. Thì tôi có nhiều bộ đồ lắm anh em, muốn tôi mặc bộ nào. You okay? Yeah. But I didn't get much out of Standish before these Sable guys stepped in and told me to back off. Anh em muốn tôi mặc bộ nào? What's the deal? I guess it says. Tôi sẽ skip cái này ra. Đây anh em muốn tôi mặc bộ nào? Đây. Tôi có nhiều bộ đồ lắm, anh em muốn tôi mặc bộ nào? Tôi thấy bộ đồ Iron Spider-Man đẹp nè. Tôi thấy bộ này đẹp rồi. Anh em nào muốn tôi mặc bộ nào thì... Peter, what happened with Standish? He's safe. Okay, good. They were looking for a name. You got a pen? Có một skill mới. Tôi sẽ... được cái skill rồi là gì ạ? Được, lụm. Go. Dr. Isaac Delaney. Okay. Who is he? What's his deal? I was hoping you could tell me. I'm on it. Just give me a few. Oh, and before I forget, you left that tracker from Tombstone at my place. I'll drop it at Dr. Octavius' lab. Let me know what I find on Delaney. Pretty close to blind. Ought to look for towers to activate. Chơi bây giờ mình sẽ... This is Stable Control. We have an update on the situation in Clinton. Control. Demons are attacking certain... Cái nhiệm vụ của mình đâu rồi? Cái nhiệm vụ của mình là gì thì có cái nhiệm vụ chính nào không ta? Message from Doc. Sorry to call so late. My mind's bursting with Oscar, ideas. mình như vậy. Small Peter. Oh. Why replace missing limbs with facsimiles when we can improve upon them? Whoever lost an arm understandably want it back, but we can give them something better. The human body doesn't need to be on default. We can go so far beyond it. Just some thoughts to conjure with. Doc's really giving it both barrels. Hope he doesn't burn himself out. Tôi không hiểu tiếng Anh này là tôi chỉ biết tiếng Việt thôi. Pursuit in progress. Nhiệm vụ chính đây rồi, yes sir. No, but if you ask nicely. Just got a call about Sorry, a suspicious spider looking emergency. box on a rooftop in Hell's Kitchen. I couldn't
started calling them còn bombs. 8 Just trăm that mét kid's nữa. science project. Yeah, I know. Budget crisis, yada yada yada. So, Will you please check it out? there's the magic word. I hope it's some kid's science project. Man, I miss those days. School projects are so much easier than real life projects. Cô lắc kìa. Local units, we've got reports of a mugging. Officers needed on scene in Roseville. Dạ. Looks Không biết military cái grade. Weird. Spider-Man, so you found cái one ông of nào, my cái ông points. gì ở đây nè. Who is this? Wrong question. The correct one is, can you stop the Ông là ông bombs I nào á nên planted? tôi không biết nữa. Mystery Man's got recon points spread all over Đây the có city. rất nhiều chỗ mà có cái hình đó. This computer's tracking bombs around the district, and they're about to go off. I gotta move. These bombs aren't gonna defuse themselves. Tôi phải đi giải quyết cái việc này luôn rồi. Nên là bây giờ tôi sẽ giải quyết xong cái việc này là tôi sẽ gì ra cái việc gì ra đây. Cái gì ra đây. Okay, took care of that one. Đây cũng khá ổn. What cái gì vậy? Trên kia, trên kia. Ui lẹ, anh nó nhỏ. Gotta find the last bomb. Đây còn một cục nữa nha. Không biết có phải hay không nhưng mà như đây là một vụ bắt cóc con tin hay gì đó nha. Rồi xong luôn rồi. Khó nha, tại vì tôi xuống nước rồi nhưng mà I don't have much time. có 1 phút để đua mấy người đó hả? Yêu thấp ghê. My web muffled it pretty well. Lẹ. Here goes the dynamite. Không phải này, ông này ông ngồi đó nè. Không có gì hết trơn. Gotta hurry. Đuổi nhau nè. Kim ơi. Yes. God damn. Nice work with the bombs, but you lean into your throat too much. Hurts the accuracy. Is this some kind of sick game to you? Ooh. Games are for kids, and I'm a professional, and I get paid like it. Guess your client wasted their money. So
Sometimes information's worth more than money. And I've learned plenty watching you. Cái gì vậy? Bọn này dễ dàng. MJ, what did you find out about Isaac Delaney? Check out the picture I just sent. Which one is Delaney? I don't know. Guess you'll have to go to the party to find out. Good thing I already have a costume. Nhiệm vụ chính đây rồi. Mình sẽ không chích video bây giờ nha, còn tại vì video mới có 10 phút mà tắt thì cũng hơi uổng anh em mà. Nên là cỡ lâu lâu mới rồi sẽ tắt nhé. Tại vì lâu rồi tôi chưa làm lại video á anh em, nên là tôi muốn làm lâu lâu xíu cho nó anh em Missed a call from Aunt May. Peter, I spoke to Miles' mother, and she loves the idea of him working here. The poor woman's grieving herself while trying to be strong for her Tôi son. được hiển She thị needs some thông time tin to đó. see that life's still worth living. That was a very thoughtful suggestion, Peter. The kind that would have made Ben proud. The fuck? Ôi lắc kìa, nó đứng mát luôn rồi. Lắc rồi. Vui rồi. Đứng rồi. Yeah, damn, đứng rồi. Đợi xíu nha. Một hồi nó sẽ bị, nó đã bị như vậy luôn rồi anh em, mà tôi cay quá. Cay quá. Tôi sẽ tắt cái này, tôi sẽ play lại nha anh em. Tôi cay quá. Cay quá. Cay thế nhờ. Lại mất thêm cái, chắc mất thêm cái vé nữa nhưng mà bị gì em này ta. Lắc cái nhờ. Tôi bị lắc rồi. Bực mình quá. Cay quá. Tôi không có thể sử dụng vé được. Anh em đợi xíu. Anh em đợi xíu. Đây rồi anh em ơi. Cuối cùng tôi cũng phải ấn được cái này rồi. Quảng cáo cái gì đó vậy. Ok, cuối cùng tôi cũng vào luôn. Đây rồi. Lại quảng cáo rồi, cay thế nhờ. Cút. Cancel. Tôi sẽ, nó bị cái gì á anh em, tôi cay quá. Đây rồi. Em đợi cho nó sẽ vô nha. Tôi sẽ đi làm được cái nhiệm vụ chính đó. Tự nhiên nãy nó bị đứng hình anh em ạ. Chắc mấy chủ người ta lắc. Tôi phải mất khá một ít tiền ra để tôi mua và trăm xu như vậy. Tôi vô tôi chơi, tôi quay video cho anh em xem đó, nhưng mà tôi được chơi trước rồi. Ok, continue luôn. Tôi mong là tôi không phải cái làm cái nhiệm vụ mà bơm nổ nữa, tại vì bà cái nhiệm vụ đó nó nguy hiểm quá. Ok, lâu quá ta. Rồi luôn, làm lại hết luôn rồi. Mất hết rồi. Điểm này là điểm lui vậy. What were they after? Tiếp. Almost Còn got một him! cái nữa, còn một cái nữa ở đây, Try to fall slower! Giữ không lại. Đây là giữ không được rồi. Ok, You okay? không có skip được cái lần nào. I think so. Good. Hay quá.
Làm lại từ đầu luôn cây quá. Has elevator Jeff noticed? Hả? Hả? Cây rồi anh em tươi cây quá. Tự nhiên làm là phải có nhiệm vụ đó. Nó Hey, Yuri. skip được. Đây. Và bây giờ tôi sẽ đi đâu đây? Em dây What gọi. happened with Standish? He's safe. Tôi sẽ nâng cấp cái skill của tôi đúng không? Đây, skill này. Đây là cái gì? Không, tôi hết skill này. Đây, skill này là cái gì? Cái hiệu ứng hit nữa hả? Được, cái này hơn. And the demons? They were looking for a name. You got a pen? Yeah, go. Dr. Isaac Delaney. Okay. Who is he? What's his deal? I was hoping you could tell me. I'm on it. Just give me a few. Oh, and before I forget, you left that tracker from Tombstones at my place. I'll drop it at Dr. Octavius's lab. Let you know what I find on Delaney. Phải làm gì? Lại bắn nhau rồi. Lại bắn nhau. Bên kia. Ủa bên kia nó là hiện bên đây. Là chỗ này. Mà là chỗ này. Message from Doc. Cái đây I'm sorry to call so late. My mind's bursting with ideas. Postal ở đi thôi. Why replace Không nhớ đường nó là cái đi thôi. we can improve upon them? People who've lost an arm understandably want it back, but we can give them something better. The human body doesn't need to be Nó our lâu quá default. chăm giờ. We can go so far beyond it. Just some thoughts to conjure with. Doc's really giving it both Dạ barrels. xong rồi. Hope he doesn't burn himself out. Hey, do you have time to check something out for me? No, but if you ask nicely. Just got a call about a suspicious-looking box on a rooftop in Hell's Kitchen. I could call in the bomb squad, but if it's just some kid's science project. Yeah, I know. Budget crisis. Yada, yada, yada. So, Will you please check it out? there's the magic word. I hope it's some kid's science project. Man, I miss those days. School projects are so much easier than real-life projects. All units, masked terrorists have taken a bus hostage. Response needed north of Giờ này Houston. mạng tôi khá ổn anh em ạ. Nếu anh em muốn tôi làm về chủ đề Block Food thì anh em hãy comment với cái video này nhé. Military grade. Weird. Và tôi sẽ phải đi làm cái nhiệm vụ. Ở đây và ở đây. Found one of my recon points. 3 cái nhiệm vụ. Who is this? Wrong Cái question. nhiệm vụ thì nó khá là Can you stop the bombs nó gấp rút với có 1 phút mấy giây thôi anh em à. Mystery man's got recon points spread all over Biết the rồi. city. Local units, we've got reports of a mugging. Officers needed at the yard. Please copy. Lòng. This computer's tracking bombs in the district. Phải And they're about to go off. I tắt gotta move. tắt cái người nổ. 2, 1. These bombs aren't gonna defuse Chạy lên themselves. nữa mà. Our web muffled it pretty well.
Giờ mình sẽ đi lại vị chính của mình ở đâu đó trong thành phố nữa Some nên kind of sick game to you? là mình sẽ đi vào thành phố trước nha anh em. And I'm a professional, and I get paid like it. Guess your client wasted their money. Sometimes information's worth more than money, and our friends like to watch me. MJ, Em what did you find out about Isaac Delaney? À không, mình gọi em Jay Check out the nha. picture I just sent. Which one is Delaney? I don't know. Guess you'll have to go to the Cái party to này find mình out. bị đúng mình This thing already have a costume. Đây biết nghe nhiệm vụ cứ ngàn mấy mét đu đã luôn, đi chơi luôn nè. Thì khi mà anh em chơi cái này á, đủ cái này lâu lắm không? Nếu mà anh em chịu khó được á thì tôi sẽ quay video dài hơn cho anh em. Chuyện gì đây? Đây rồi. Cái chỗ này mình sẽ quánh nhau với Mysterio gì ạ? Đúng không ta? Mình sẽ làm cosplay người nhện nha anh em. Delaney's dressed as one of my greatest foes. Let's Mình find sẽ out which cosplay one. người nhện. I just tried. Là mình là người nhện. Mình mà cosplay thì chắc mình Everyone's in costume. My people. There's a guy who puts in the effort. Có kìa. Có người cosplay người nhện Delaney's nữa. here somewhere. I have to Này find him cao before nè. Lee does. Cái độ. Kìa rồi. Mình biết là cái nhiệm vụ nó sao là tốn xu. Hey, look at us! Fire Bros! Rất người nhện. Excuse me, are you Dr. Delaney? Ah, Spider-Man, my nemesis. You won't catch me this time. Oh no, Chạy lên chứ. smoke. Whatever will I do? Khi mà để mình thấy được là Spider-Man. Which one is the real me? Now I have you. cái gì? Hey, what's wrong with you? I worked on that helmet for a week. I need to find Dr. Delaney. He's out in the party somewhere. Thằng nhóc này. I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Smart. Đúng là người nhện thật luôn. Lộn nhóc. Looks okay. Quen người nhện cho mình khó là mình phải đi ngược lại. Đây rồi, ông này ngáo hợp rồi. Ngáo hợp. That guy throwing down candy could be Dr. Delaney. Gotta find a way up there. Đông người phát người nhện. Can't use my webs. How could I get up there?
từ từ anh em, mà tôi kiếm đường lui ra khác đây rồi, phát luôn á. Bắt cua làm sao vậy? RT bắt cua. Đây, RT. I'm looking for Isaac Delaney. I think he's on the dance floor. There he is. The lizard in the lab coat. Cái lần kìa. Có một cục tay mà. Hey, over here! Mình dẫn đi thấy ngầu ngầu vậy chứ ai đứng đâu nhảy như mày đi nè. Đi mày hơi rối nè mà. Hey, look, it's Spider-Boy. Some one of your nemesises? We gotta fight. Maybe later. Oh, what's the matter, Spider-Wimp? You afraid of my mighty horn? Hey, who? What are you? Come on. Hey, fight! Kick his ass, Spider-Man! What the hell? Oh, that! What do you want? Hết xu rồi, nãy mới cày xu xong giờ hết xu rồi, nó cay quá. Vô. Thì hôm nay là thứ hai anh em à, nhưng mà tôi bị ra mắt nó, tôi không có đi học được. This is a joke. Tôi được nghỉ ở nhà. Cút mày, cút nè, họ bắn lên nó nè, bắn lên kìa. Quật cái đầu cha mà chứ quật, quật cái đầu cha mà chứ quật. Mẹ bắn cái lòn. Everybody okay? Good. Happy Halloween. Trên kia. Tôi phải đi lên trên kia. How about some mood lighting? Cái này. Ê, xuống luôn. Cút. Tự bắn đội mày luôn rồi.
Where'd they take the lady? Trời quá này, một cái đánh đầu vái nồi luôn. There's Dr. Delaney. Are you taking me? Đây à, cái cửa đây rồi.